Rồi, xin chào các bạn. Thì bài tập kế tiếp chúng ta sẽ làm một bài lab nhỏ về sử dụng Docker trong CI/CD. Thì đúng ra đó thì bài lab này ban đầu mình tính sẽ làm sau khi mình hướng dẫn các bạn về Docker và container. Nhưng mà mình suy nghĩ lại, mình thấy là mình sẽ làm một cái bài lab này trước để nó liền mạch với lại cái phần mà mình đang học CI/CD trước đó ha. Với lại là mình cũng muốn là mấy bạn có một cái ý niệm trước về Docker và container sau cái bài lab này. Rồi sau khi mình học tiếp tới phần lý thuyết về Docker container thì mấy bạn sẽ rất nhiều mấy bạn sẽ có một cái ý niệm trước đó rồi thì sẽ dễ hiểu hơn. Rồi sau đó thì có thể mấy bạn sẽ quay lại, mấy bạn sẽ tự làm lại bài lab này một lần nữa đó, cho mấy bạn hiểu kỹ hơn. Thì đối với các bạn nào chưa biết về Docker và container thì mấy bạn có thể làm theo cái hướng dẫn của cái bài lab này ha, cho mình có một chút gì đó mình có cái ý niệm về Docker và container trước đó. Còn bạn nào đã biết sơ sơ rồi thì có thể nhờ bài lab này mình sẽ hiểu kỹ hơn một chút xíu nữa. Ok, bây giờ mình đi vô bài lab ha. Thì do cái bài phần này nó đòi hỏi dung lượng khá, thành ra mình sẽ tiến hành mình gắn thêm một cái ổ cứng 10 GB cho hai cái máy GitLab và cái máy Lab Server ha. Rồi sau khi mình mở rộng cái ổ cứng đó cho cái phân dùng mình chứa data đó thì mình mới bắt đầu mình tiến hành mình làm bài lab được ha. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình gắn thêm cái ổ cứng. Rồi mình sẽ cần stop cái máy lại. Rồi. Đây là 20 GB, rồi mình sẽ gắn thêm một ổ 10 GB nữa là đủ ha. Hoặc mấy bạn có ít thì gắn thêm 5-7 GB gì đó. Rồi. 10 GB. Ok. Rồi Lab Server cũng vậy ha, mình gắn thêm 10 GB. Rồi đợi hai máy nó start lên xong thì mình sẽ sử dụng một vài câu lệnh để mình mở rộng cho nó ha. Rồi GitLab lên rồi nè, mình làm trước kia GitLab đi. Reconnect. Rồi D-H. Rồi ứng dụng hiện tại mình đã xài 93% rồi. Bây giờ mình sẽ mở rộng cho nó ha. Bây giờ mình đã gắn cái ổ cứng vô. Rồi đầu tiên mình sẽ dùng lệnh này. Rồi ở đây mình thấy cái ổ mình mới gắn vô nè, tên là SDB ha, 10 GB. Đó, chưa được mau gì đâu hết. SDB ha, mình nhớ cái tên này. Rồi mình sẽ tạo cái volume đó. Ví dụ của bạn là nó phải là SDB mà là cái gì đó thì mình thay đổi cái đuôi chỗ này ha. Ở đây là SDB. Rồi cho nhanh thì mình copy một lèo đi ha, copy hết đây. Rồi kiểm tra cái type. Rồi cái type của mình là ST4 ha. Rồi mình sẽ chạy tiếp câu lệnh này áp dụng cho ST4. Ok. Rồi mình xem lại rồi, nó đã mở rộng rồi ha. Đó. Mình còn trống 18 GB. Thấy không? Góp vô rồi đó. Hồi cũ là mình còn trống có 680 MB thôi.
Rồi coi như là mình đã mở rộng thành công cho cái máy GitLab rồi ha. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mở rộng cho cái máy còn lại ha, máy Lab Server. Reconnect. Rồi cũng y chang, kiểm tra coi phải là FTP không. Rồi cũng là FTP ha. Rồi mình sẽ copy luôn đây. Rồi tiếp tục tiếp tục rồi available 21 GB rồi ha. Ok. Rồi kiểm tra lại cái GitLab server coi nó lên chưa. Backend mình vẫn sử dụng tiếp cái backend này ha. Rồi tiếp tục. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đăng ký thêm một cái GitLab Runner nữa, nhưng mà nó sẽ không chạy ở Shell mà nó sẽ chạy ở Docker. Thì giờ mình kiểm tra lại coi cái trước đó mình tạo không còn nha. Rồi mình qua Lab Server ha. Rồi vẫn còn ha, Shell. Đây Shell. Tên cái container đó là Lab Server. Ok ha. Rồi tiến hành mình đăng ký thêm một con nữa là Docker. Rồi đầu tiên mình cần cài Docker và Docker Compose. Rồi kiểm tra cái máy này có chưa. Rồi chưa có ha. Rồi tiến hành cài. Rồi mình chưa qua đó mình mở sẵn cái trang web đi, mình vào dự án backend. Rồi mình vô setting CI/CD runner. Rồi mình sẽ cần bung ra để mình lát nữa mình copy cái token ha. Rồi mình sẽ copy cái token này để mình đăng ký thêm con nữa. Rồi enable dịch vụ Docker lên. Cài xong chưa. Rồi ok đã cài xong ha. Rồi enable lên. Rồi tiếp theo mình tiến hành câu lệnh đăng ký. Rồi URL GitLab. Rồi token, ở đây mình lấy token ha, copy. Rồi description. Rồi đặt tên là Docker Runner, hoặc là Docker không cũng được, Docker đi ha cho nó dễ. Docker. Rồi cái chỗ này cái tắt này là cái tên của cái container mình đó, để lát mình khai báo trong file YAML cho đúng á. Docker bỏ qua. Rồi ở đây là lần trước mình dùng shell, thì bây giờ bài này mình sẽ dùng Docker ha. Rồi mình gõ cái Docker vô đây nè, cái chữ Docker nè, gõ vô ha. Docker. Rồi cái file image mẫu default là gì, thì đây mình sẽ chọn là NumPy ha, nó nhẹ, không có bài mê thôi. Rồi ok. Rồi tiếp theo mình cần phải chỉnh sửa lại cái file này chút xíu để nó cái máy container nó mới phân giải được cái domain GitLab server của mình ha. Mình phải cần chỉnh lại bước này một chút. Ok, mình sẽ kéo xuống cái con Docker Runner, container Docker. Đây Docker Runner ha, mình sẽ thêm cái gì đây, thêm cái này. Rồi cái này là cái máy GitLab server của mình ha, 193.100. Đây GitLab server này 93.100 nè, đó nhớ ha. Rồi tiếp theo thêm dòng này và sửa cái này thành true
từ for thành true ha. Rồi true. Ok, rồi em dòng này vô, rồi lưu lại. Ok, rồi restart lại cái dịch vụ GitLab Runner. Rồi kiểm tra, rồi có chưa ha? Rồi mình thấy có rồi ha. Đây còn Runner Docker đây. Ok, rồi rồi tiếp theo mình cần phải thêm. Ok, rồi restart lại được nữa. Rồi ví dụ mấy bạn không biết lệnh này là lệnh gì, có thể hỏi bên ChatGPT ha. Đây, ví dụ hỏi ChatGPT làm gì ha, ví dụ vậy ha. Thêm user GitLab Runner vào group Docker ha. Đó, nghĩa là khi mình cài Docker thì nó tạo ra cái group Docker, thì mình phải thêm cái user này vô thì nó mới có thể chạy được những lệnh Docker ha, bằng cái user GitLab Runner này. Đó, mình phải thêm nó vô. Ok ha. Rồi cái nãy là mình kiểm tra cái này rồi, hồi nãy mình có kiểm tra rồi ha. Rồi bây giờ mình làm một cái test bằng cách là mình sửa cái file YAML này lại ha, có nội dung như thế này. Rồi đầu tiên mình sẽ copy cái này. Rồi. Bên này mình dán vô cho nó lẹ ha, chứ mà dán ở bên ChatGPT nó lâu. Đó. Rồi copy. Rồi thì mình sửa lại cái file YAML backend edit. Rồi xóa cái này đi ha, commit luôn. Rồi mình qua phần view byline. Rồi nói sơ cái file YAML này ha. Rồi mình tạo ra một cái state là test, đúng không? Rồi mình sẽ gọi cái state hết. Đó, mình sẽ dùng một cái mình hãy tưởng tượng là mình sẽ chạm cái máy ảo. Máy ảo nó sẽ cài cái NumPy 3.19 ha. Rồi mình sẽ gọi cái runner thành Docker. Đó, cái con runner dành Docker nãy mình đặt đó. Cái này là nhớ nha, image là mình sẽ tạo một cái máy ảo dựa trên cái image là NumPy 3.19. Rồi tất cả những cái công lệnh này là các công lệnh đang chạy trong cái máy ảo tạo ra từ cái ảnh này ha. Đó, đây là tất cả các công lệnh. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ coi thử cái log ha. Đây job success này nè, là đã thành công rồi. Rồi bây giờ mình mở này lên cho dễ nha. Ok. Rồi bây giờ mình ngó thử sơn cái hot name ha, search hot name. Rồi hot name ở đây là runner như vậy. Đó. Mình sẽ thử trong cái máy lab server này, hot name là lab server. Vậy là chứng minh là các câu lệnh này như mình nói ha, là nó chạy trong một cái máy ảo tạo ra từ cái image tên là NumPy. Đó, ở đây nè, NumPy Linux nè. Đó, nó tạo ra từ đây ha. Đó, phiên bản version là 3.19 nè, thấy không?
Đó, nó chạy bằng quyền root. Đó, thấy không? Đó. Rồi như vậy qua một cái bài test nhỏ này mình sẽ hiểu là các câu lệnh này nó sẽ chạy thông qua cái máy ảo tạo ra từ cái image có tên là NumPy ha. Rồi còn cái con runner để chạy nó là cái con runner tên là Docker, là cái tên hồi nãy mình đặt chỗ cái tắt á. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra coi nó có một cái image nào đó được download về không ha. Mình sẽ sử dụng lệnh Docker image. Đó, mình thấy là có một cái image tên là NumPy 3.19 đã được download về. Đó, thấy không? Rồi mình sẽ dùng lệnh này để mình kiểm tra coi có một cái container nào đó được tạo ra không, đang chạy hay gì đó không. Rồi hiện tại là không có một cái máy ảo nào hết, tại vì khi mà cái job nó đã thành công rồi thì nó sẽ stop máy ảo và xóa luôn ha. Stop và xóa luôn cái container. Đó, máy ảo ở đây mình gọi nó là container ha. Đó, nó sẽ stop và xóa luôn, là mất tiêu mình không thấy. Đó, nghĩa là khi mà nó chạy thì nó tạo ra, nó tạo ra xong nó chạy hết cái câu lệnh này rồi nó thành công rồi nó sẽ stop và xóa cái máy ảo đi ha, là cái máy container đó. Ở đây mình sẽ thấy là chữ là container, nghĩa là máy ảo ha. Rồi image là cái giống như là cái file God của Windows mình vậy đó. Đó, mình cứ tưởng tượng như vậy cho nó dễ hình dung ha. Đó, mình nói vậy cho các bạn dễ hiểu, dễ mường tượng. Ok ha. Rồi bây giờ mình ở đây mình thấy cái máy ảo này, cái ảnh này đã được download về rồi. Bây giờ từ cái ảnh này mình muốn tạo ra một cái máy ảo dựa trên cái ảnh này thì mình sẽ dùng câu lệnh gì ha. Rồi ở đây mình sẽ dùng câu lệnh đây. Ok, mình nói sơ sơ cái nghĩa luôn. Rồi chạy Docker chạy trừ it, nghĩa là mình sẽ remote vô trong cái con máy ảo này luôn ha. Rồi mình đặt tên cái máy ảo này là my container, là tên cái máy ảo, và cái này là cái image. Đó, cái tên cái image mình dựa ở trên. Rồi cái này là sh, này là nghĩa là mình chạy với cái bash sh ha, cái shell. Rồi ok, enter. Rồi các bạn thấy đây là mình đang ở trong cái con máy ảo có tên là my container. Rồi bây giờ mình thử các câu lệnh nha, coi nó giống không. Rồi ví dụ mình hostname. Đó, cái này là cái hash của con máy ảo, cái tên. Đó. Rồi ví dụ mình chạy cache etc os release. Yes. etc os release. Đó, NumPy Linux, thấy không? Rồi mấy bạn nó thấy nó sẽ giống cái log ở bên đây. Đấy, cái log bên đây. Đâu rồi? Đây. Đây nha, cache etc os release nè, name NumPy Linux nè, và sinh 3799 nha. Đó, y chang thấy không? Đó. Rồi, ok. Bây giờ nếu mà mình thoát máy ảo ra thì mặc định nó sẽ stop ha. Bây giờ mình muốn mà mình tạm thoát khỏi máy ảo này mà mình không có stop nó thì mình sẽ dùng tổ hợp phím là Ctrl B xong rồi Ctrl Q. Ok, Ctrl B, Ctrl Q. Rồi mình sẽ dùng lệnh này mình kiểm tra lại đây. Đó, cái máy ảo này nè, cái hostname nè, nó cái hash nè. Đó, không? Dựa trên cái image NumPy nó chạy bằng sh. Rồi máy này đã được create được 1 phút rồi. Về tình trạng là đang chạy, đang up được 1 phút ha. Rồi tên máy ảo là my container. Cái này nó hơi bị cắt dòng khó nhìn ha. Thử xem. Rồi ở đây mình để ý ha, cái container ID mình có thể sử dụng là cái hash, hoặc là mình có thể sử dụng là cái tên, cái name cũng được ha. Ok. Rồi tiếp theo
Rồi, để stop và xóa cái container này, để đây mình dùng ha. Đây. Rồi, cái này là cái tên của cái máy ảo. Ví dụ máy ảo đây là my container. Bây giờ ở đây mình không muốn sử dụng cái tên, mình sử dụng cái hash cũng được ha. Ví dụ cái hash đây là mình thấy nó là này. Rồi. Đó, bây giờ mình mở ra lại mình coi còn không nha. Rồi, mất tiêu. Chữ on đi, đó, mất tiêu. Rồi, cái mã ảo mình đã được stop và xóa luôn rồi ha. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình làm một cái bài ví dụ nó lớn hơn chút. Trước tiên là mình sẽ đổi tên cái file YAML lại trước để mình tạo một cái file mới. Thì nếu mình không đổi tên thì khi mình tạo cái file này nó sẽ tự chạy ha. Thì tạm thời mình sẽ đổi tên nó để mình ngăn nó tự chạy. Rồi, tạm thời mình đổi tên nó. Rồi, commit. Ok. Rồi, bây giờ mình sẽ tạo ra một cái file mới tên là Dockerfile và có nội dung như thế này. Rồi, mình tạo ha. File. New file. Dockerfile. Rồi, có nội dung là như thế này. Dán vô. Rồi. Giải thích sơ chút xíu cho các bạn hiểu. Cái Dockerfile này mà khi mình chạy cái file Dockerfile này á thì nó sẽ vừa sử dụng một cái máy ảo dựa trên cái image có tên là Ellipse Themurin 17. Đó. Rồi, sau khi nó khởi chạy cái máy ảo dựa trên cái image này thì ở trong cái máy ảo đó cái con vị trí cái con chỏ chuột nó sẽ đứng ở trong cái thư mục Shift App ha. Rồi, sau đó nó sẽ copy cái file ra trong cái thư mục target. Nó sẽ copy cái file đó vô cái thư mục app này và đổi tên thành app.ra. Rồi, cái câu lệnh này mình khai báo cũng được mà không khai báo cũng được ha. Nó chỉ là một cái câu lệnh để mình ghi nhớ thôi. Là ở đây mình sẽ nói là cái máy này nó sẽ sử dụng cái port 8080. Cái này là mình chỉ ghi chú thôi chứ không khai báo cũng được ha. Rồi, entry point có nghĩa là khi mà cái máy ảo này nó tạo ra, nó copy xong thì nó sẽ thực hiện cái câu lệnh là chạy cái file app.ra này ha. Đó. Ok, đó là ý nghĩa cái file Dockerfile này ha. Rồi, mình sẽ commit tạo vào nó. Rồi, có rồi ha. Rồi, tiếp theo. Rồi, bây giờ mình sẽ chỉnh sửa lại cái nội dung cái file YAML. Đó. Theo cái này. Rồi, bây giờ mình copy này, mình gắn vào bên ChatGPT cho nó format lại ha. Để mình copy cho nó chính xác. Rồi, chưa? Ok, copy. Rồi, dán vào đây. Rồi, copy. Rồi. Vào đây mình sửa là cái file YAML. Rồi, sửa lại. Rồi. Dán cái mới vô. Rồi, ok, bây giờ giải thích sơ chút xíu. Rồi, ở đây mình sẽ có 3 cái stage ha. Build, Docker build, deploy và check log. Rồi, ở đây là cái biến môi trường tạo ra ha. Một cái biến tên là image tag có tên là này. Và cái này nó sẽ lấy cái commit cái dãy số hash sau khi mình commit đó, nó sẽ gắn vô đây. Rồi, cái tên của cái container name là cái này. Đó. Rồi. Ok. Rồi, cái stage đầu tiên là build ha. Đây build.
Rồi mình đặt tên là build.ra ha. Rồi cái site này thì nó sẽ tạo ra một cái máy ảo dựa trên cái ảnh là Maven ha. Rồi nó sẽ sử dụng cái container là Docker. Rồi cái ảnh Maven này thì cái là coi như là khi mà máy ảo nó dựa trên cái ảnh này, thì cái ảnh này người ta đã tích hợp sẵn cái thư mục cái dịch vụ Maven và cái Java 17 rồi ha. Đó, giống như bài lab trước đó mình có nói là tại sao mà mình không có một cái máy ảo trung gian nào đó nó có sẵn những cái này rồi, thì mình không mất công mình phải cài cái Java vô hay là cái Maven vô. Đó, thì giờ mình ở trên mạng nó sẽ build sẵn cho mình một cái image này rồi, mình chỉ sử dụng lại thôi, thì nó đã có sẵn cái thư viện đó rồi. Rồi đây là câu lệnh chạy trong cái máy ảo này ha. Đó, máy ảo này nó tạo ra xong nó sẽ chạy câu lệnh này. Đó. Rồi sau đó khi chạy câu lệnh này xong nó sẽ tạo cái thư mục target là phải có một cái byte trong đó, đúng không? Rồi ở đây mình dùng cái artifact để nó upload cái thư mục target này lên lại trên GitLab và giữ trong vòng 1 giờ. Rồi cái này giống bài lab trước ha. Rồi tới cái bước Docker build. Đó. Rồi cái dependency này thì cũng giống bài lab trước, là mình dựa trên cái bước build ra này. Đó mình ghi nè, build ra đó. Rồi ở đây mình không dùng cái con Docker nữa mà mình dùng cái con render lab server. Nghĩa là chỗ này là mình chạy shell ha, mình chạy shell trực tiếp ở trong cái máy lab server. Đó. Thì ở đây nó sẽ chạy câu lệnh Docker build -t. Đây là nghĩa là gì? Nó sẽ build ra một cái image. Đó. Có cái tên. Đó, có tên thì mình quay lại cái này. Cái tên là techme-backend. Đó, 2 chấm cái số hash của cái commit. Đó. Rồi nó tạo ra cái image này. Dấu chấm này là gì? Là nó tạo cái image này dựa trên cái Docker file. Dấu chấm này là nó gọi cái Docker file đó, là nó gọi cái nội dung của Docker file mà mình tạo trước đó đó. Là giống như mình có nói đó. Đây nó sẽ gọi cái này đó để nó chạy cái file này ha. Đó. Đó, nó sẽ gọi cái đó để nó tạo ra cái image đó. Rồi sau khi mình gọi cái mình tạo cái container từ image đó thì nó sẽ chạy cái file này, chạy cái lệnh này. Đó. Rồi nghĩa là bước này mình chỉ build cái image thôi. Đó. Rồi tới cái state deploy. Rồi cái này nó cũng sử dụng cái shell của lab server. Rồi ở đây nó sẽ chạy đầu tiên nó sẽ kiểm tra trước coi có tồn tại cái container name đó không. Nếu mà có thì nó sẽ xóa cái container đi. Rồi sau đó nữa sẽ tạo ra một cái container. Đó. Giống như nãy mình chạy Docker run đó, là container. Đặt tên là container tên gì? Cái biến môi trường nè, container name. Đó, đặt tên là techme-backend. Đó. Đúng chưa? Rồi sử dụng port 8080, forward vô port 8080 bên trong. Rồi đây là hai cái biến môi trường mà mình sử dụng để mình chạy trước khi mình chạy cái file ra. Rồi chỗ này nó sẽ gọi tới cái image là mình đã tạo ở chỗ này. Đó, chỗ này nó sẽ gọi tới image đó. Rồi khi mà nó gọi tới image này thì lúc đó nó sẽ chạy cái câu lệnh này. Đó. Nghĩa là cái backend mình đã được deploy ha. Rồi cái này là check log. Rồi when manual là khi nào mình nhấn vô thì nó mới chạy. Ở đây nó cũng sử dụng con log server luôn ha, thì nó sẽ tell cái log của cái container này ra. Rồi ok, như vậy là ý nghĩa của cái file YAML này với lại cái file Docker file ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành commit, rồi mình xem thử. Rồi vô build, cái này sẽ hơi tốn thời gian chút ha, tại vì nó cần thời gian để nó download cái image mẫu về. Rồi ở đây nó sẽ download hai cái image về ha. Đúng là 3 cái, nhưng mà khi mình show lên mình chỉ thấy 2 cái thôi, còn một cái nó là một cái layer của một cái image kia. Rồi đây mình dùng Docker image để mình show ha, mình kiểm tra coi nó đã được cái gì vậy chưa.
delete đi cho nó sạch. Đó, nó đã download xong cái image Marvin về này ha. Đó. Nó dựa trên cái máy ảo dựa trên cái image này để nó chạy cái bước build ha, build ra cái thư mục target đó. Đó. Rồi ở đây đó, trong cái state build ra nè, nó gọi cái image này. Rồi chỗ này khi mình build image đó là nó sẽ tạo ra cái image tên là testme backend. Đó là chỗ này nè, đây chỗ này nè, là nó tạo cái đó. Rồi đúng ra thì nó phải lấy về cái image tên là Eclipse này nữa ở trong Dockerfile nữa, nhưng mà nó chỉ là cái layer để nó tạo ra cái image kia thôi. Rồi đợi chút xíu nó chạy xong rồi mình sẽ cho các bạn coi ha. Rồi coi nó đi tới đâu rồi. Rồi chưa sao. Rồi bên đây là cái bước visa ha. Đó. Ở đây mình thấy là nó tới 4 cái stage lần ha. Đó nó bị xong. Docker build. Deploy. Deploy xong. Rồi check góc là do mình để chế độ là manual, cho mình phải bấm vô nó mới chạy ha. Rồi giờ trước là mắt thì mình coi lại cái image coi. Đó. Các bạn thấy không? Nó đã build ra một cái image dựa trên Dockerfile và có cái hash commit ở đây nè, không? CF57 đó là cái hash commit. Đó. Đây cái hash commit nè, khi mà mình commit cái file YAML nó có cái hash đó, thấy không? Rồi là 2 file image được tạo ra. Rồi bây giờ mình kiểm tra coi có cái máy ảo container nào đang chạy không ha. Docker bs. Đó đây có cái máy ảo nó tạo ra này ha, container nó tạo ra đó, nó tạo ra từ cái image này đúng không, nó tạo ra từ image này đó, và nó chạy cái file ra trong cái thư mục app là phải app.ra luôn ha. Đó cái này là do cái Ansible ở trong cái Dockerfile. Đó nghĩa là khi mà nó tạo ra, nó gọi tới cái file này thì nó sẽ tự chạy cái câu lệnh này ha. Rồi lắng nghe 8080. Rồi ở đây nghĩa là gì? 8080 là cái máy lab server, nó sẽ vô 8080 của cái máy container này ha. Đó, của cái máy container này. Đó ok, nó forward vô ha. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra xem như thế nào ha. Rồi. Đó ok. Rồi máy này là máy 115.8080. Rồi giả sử chỗ này mà mình không sử dụng bột 8080, giờ chỗ này mình sử dụng bột 8090 thì cái chỗ này mình sẽ phải sửa lại là 8090 luôn ha. Đó. Đó tại vì mình đang gọi tới máy này, rồi máy này nó lại chỏ vô cái container bên trong. Đó. Đó thì hiện tại mình đang khai báo nó giống nhau cho nó dễ kiểm soát ha. Còn ví dụ mà cái con tab server này nó đã sử dụng bột 8080 cho mục đích khác thì chỗ này bắt buộc mình phải đổi thành 8090 hay gì đó. Đó thì lúc đó bên đây mình cũng phải sửa lại theo thì nó mới sử dụng được nha. Ok. Đó cái đó nó nằm ở đây nè, ví dụ chỗ này mình phải sửa lại là 8090 đó, ví dụ vậy đó, trong trường hợp là cái bộ đó đã bị sử dụng rồi. Rồi bây giờ mình sẽ thử check cái checklog này luôn ha, cho nó xong cái bài luôn. Rồi bấm vô. Rồi đó. Rồi coi như cái byline mình đã xong 4 cái stage.
chạy bash hết ha. Rồi ok, quá đẹp luôn. Rồi qua cái bài lab bé bé này là mình hiểu được một phần đó image là gì, container là gì, đúng không? Rồi docker file là gì ok. Thì image là cái giống như là cái file God, nó chứa sẵn những cái dịch vụ mà người ta đã tạo ra trước đó rồi. Ví dụ cái image Maven này, đúng không, thì đã có sẵn Maven và GTK 17 để mình có thể chạy được cái câu lệnh này. Thay vì ở trên cái máy kia như bài trước là mình phải tải cái Java về vào cái Maven về, đúng không? Thì giờ mình sẽ lợi dụng là cái image người ta đã build sẵn, đã có sẵn những cái dịch vụ trong đó phù hợp cho mình. Đó. Rồi cái docker file có cái container, container chính là cái máy ảo thôi. Cái máy ảo thì ở bên Docker nó sẽ gọi là container. Cái máy ảo này sẽ được tạo ra dựa trên cái image tên gì đó, có dịch vụ gì đó, ok ha. Rồi còn Docker file là cái file chứa cấu hình của cái máy ảo mà mình muốn tạo ra, nó có cái gì, nó chạy cái gì, trong quá trình tạo ra nó sẽ làm cái gì đó. Ví dụ cái này đó, cái máy ảo container tạo ra nó sẽ dựa trên cái image tên là Eclipse, đúng không? Rồi sau khi nó chạy cái máy ảo lên thì nó sẽ giống như chỗ này là nó cd vậy, cd vô cái thư mục tên là String App, xong nó sẽ copy cái target, cái target là copy cho cái artifact đó, nó down trên artifact về lại đó, nó sẽ copy vô cái thư mục app này đó. Cái này thì không quan trọng, cái này chỉ là mình ghi ra cho mình hiểu là cái máy ảo này nó lắng nghe ở cái port 8080 chỉ là mình ghi chú ra thôi. Rồi entry point nghĩa là khi cái máy ảo này nó chạy, cái container nó chạy thì nó sẽ tự động nó sẽ chạy cái câu lệnh này là nó sẽ lên cái file này, ok ha. Rồi bây giờ cao cấp một chút, mình sẽ kết hợp với một cái gọi là Docker Combo để mình làm lại cái bài lab này cho mấy bạn thấy là nếu mà mình sử dụng Docker Combo thì cái CI/CD mình nó sẽ gọn hơn một chút nữa ha. Rồi giờ mình sẽ thấy được cái bước build trung gian. Đây, ở đây ha, mình làm thêm một cái bài lab này nữa là mình sẽ hiểu được thêm một chút xíu về Docker Combo là gì. Ok, thì cái lý thuyết ở cái phần Docker của cái bài tới mình học mình sẽ dễ hiểu hơn ha. Rồi, ok, cái này thì hơi lý thuyết chút xíu, các bạn có thể đọc ở trong cái tài liệu của mình. Rồi, ở đây mình tạm thời mình cũng đổi tên cái file YAML này để tránh nó tự chạy khi mà mình tạo ra cái Docker Combo. Rồi, mình tiến hành mình tạm thời mình sửa cái tên lại ha. Rồi, edit. Rồi. Ok, tiếp theo. Rồi. Tạm thời mình sẽ xóa tất cả các container đã tạo ha, để một lát nữa khi mình build ra mình đỡ bị nhầm lẫn ha. Rồi. Rồi, mình thấy không? Giờ mình xóa này. Xóa hết. Ok. Rồi, mất tiêu. Rồi. Tiếp theo, mình cần sửa lại nội dung cái file Docker file ha. Thì lúc này Docker file mình nó sẽ dài hơn chút, tại vì nó sẽ chứa một cái bước build trung gian ha. Rồi. Bây giờ mình sẽ copy cái này. Rồi. Copy. Sửa lại file Docker file. Rồi xóa, dán vô. Rồi giải thích sơ một chút. Rồi ở đây mình sẽ thấy nó chia ra làm hai bước. Đó. Bước đầu nó sử dụng cái image này, bước thứ hai sử dụng image này. Rồi bây giờ mình sẽ thấy nó gộp nè. Đó. Trước đó mình thấy là cái phần Maven này nó chạy ở trong
cái file YAML, đúng không? Đó, thì bây giờ mình sẽ bỏ cái bước đó nằm ở trong cái Dockerfile luôn. Đó. Rồi, ok, ở đây cũng giống thôi, tạo ra một cái container, cái máy ảo ha, dựa trên cái image này, nhưng mà mình sẽ đặt tên tạm nó là builder. Đó, nó như một bước build trung gian thôi. Rồi, nó sẽ cd vô cái thư mục build, rồi nó sẽ copy cái file XML này ha, vô đây, sau đó nó sẽ download những cái dependency, những cái gói nào mà nó bị thiếu về để nó chạy cái Maven này ha. Rồi sau đó nó sẽ copy cái thư mục suột vô ha, rồi nó bắt đầu nó chạy cái câu lệnh build để tạo ra cái thư mục target đó. Đó, còn cái bước này là nó để download những cái dependency về, rồi đó, nó sẽ build ra thư mục target. Rồi bạn tưởng tượng nha, nó đã xong cái bước này, rồi 3 bước thứ hai nó sẽ tạo ra một cái máy ảo dựa trên cái image này, đúng chưa? Rồi cái image này rất là bé ha, tại vì nó chỉ có chứa Java runtime thôi, nó đủ để chạy cái lệnh này thôi, chứ nó không có chứa nguyên một bộ JDK giống như ở cái bước trên đây. Rồi tiếp theo nó sẽ cd vô app, rồi nó sẽ copy đó, copy cái đây là trên đây là cái builder này nè, cái builder này là của cái này nè, đó, copy từ cái builder đó, copy cái bài .ra này, đúng chưa? Đó, và nó sẽ đổi tên thành app.ra, lúc đó cái app.ra này nó nằm trong cái folder app này ha. Đó, nó copy đây build nè, từ một build nào đó, đường dẫn đó, target nè, đó, thấy chưa? Rồi nếu đây mình chắc cú nhất thì mình có thể đổi tên chỗ này thành sao cho nó ăn, tại vì nhiều khi mình không biết cái file đó đặt tên gì, đúng không? Rồi mình có thể đổi thành sao. Rồi cái này ghi chú ghi chú thôi. Rồi cũng giống như bước kia, đây thiếu nè, không nhờ mình review lại đó, copy thiếu. Rồi đó, sau khi gọi cái Docker file này, nó tạo ra một cái máy ảo, nó chạy cái máy ảo đó, khi máy ảo nó chạy lên thì nó sẽ tự động nó chạy cái lệnh này ha. Rồi vậy là xong cái Docker file. Commit. Ok. Rồi tiếp theo là mình sẽ tạo ra một cái file Docker Compose.yaml ha. Docker Compose. New file. Rồi mấy bạn nhớ nha, chỗ này dễ bị có cái khoảng trống lắm nè, nhớ nha, bỏ bớt nha, chứ không là nó báo lỗi nha, lưu ý nha. Khi copy paste vô mình coi cái tên này nó có cái khoảng trống đầu cuối gì đó thì mình nhớ nha. Rồi ok, rồi copy cái đống này, tại do nó là file YAML ra mình phải nhờ thằng ChatGPT format lại cho mình ha, cho nó dễ copy ha. Rồi nhờ thằng ChatGPT format lại cho mình. Rồi copy, dán vô đây. Ok, rồi cái Docker Compose này nó sẽ gọi cái Docker file hồi nãy mình tạo ra ha. Đó, rồi đây là cái tên của cái image tạo ra ha, cái tên tạo ra. Rồi ở đây cũng giống như kia, 8080 ví dụ mà 8080 là đã có sử dụng rồi thì mình sẽ đổi chỗ này lại ha. Rồi ok, rồi hai cái biến môi trường là giống cái bài trong cái bài số 1 thôi. Rồi cái này mình không nhắc lại ha. Ok, commit. Rồi bây giờ tới cái file CI/CD của mình ha, edit, rồi mình sửa lại, rồi xóa hết này đi. Rồi mình sẽ copy đây, rồi để mình nhờ ChatGPT nó bật phát lại luôn ha, chứ cái này nhiều khi nó sai sót. Copy. Đó, giờ phải AI rồi, nó khỏe rất nhiều.
Rồi giải thích sơ tí xíu. Rồi ở đây mình bỏ bớt cái state check lock ha, mình đây mình sử dụng 2 bước build deploy thôi. Rồi lại mình cũng giảm được một cái bước trung gian ở giữa này ha, là build ra. Ở cái build ra đó mình dùng vô trong cái Docker file luôn rồi, mình không cần bước nữa. Rồi bây giờ mình sẽ đó ha, rồi tạo đây các biến môi trường 4 biến. Rồi build. Rồi ở đây mình sử dụng con trên Docker. Rồi ok, ở đây mình sẽ sử dụng cái image là Docker 26. Rồi tại sao mình cần dùng cái máy ảo dựa trên cái image này? Tại đây mình sử dụng cái câu lệnh Docker, đúng không? Thì mình phải có một cái máy ảo nào đó nên nó đã được cài sẵn cái Docker rồi thì nó mới có câu lệnh này thì mình mới chạy được ha. Rồi Docker combo build đó là nó sẽ gọi tới cái Docker combo. Rồi cái này là nó show ra cái image vừa mới được tạo, có cái tên là techme backend ha, nó show ra. Rồi, là xong cái bước build, bạn thấy nó ngắn hơn không? Rồi qua tới cái bước state deploy. Rồi state deploy rồi nó cũng phải dựa trên cái con máy ảo dựa trên cái ảnh là Docker để nó mới chạy được những cái quy định này ha. Rồi đầu tiên là nó sẽ xóa nếu mà tồn tại, sau đó nó sẽ tạo cái container ha, rồi nó sẽ show là cái container đang chạy cho mình thấy ha. Rồi ok, rồi mình commit ha, rồi mình coi nó có lỗi gì. Rồi đây valid, ok, và bước build bài lại. Rồi running, rồi nó đang chạy build ha. Rồi khi nào nó build thì nó deploy. Rồi Docker image. Rồi hiện tại mình nhớ là mình có 1, 2, 3, 4 cái image ha. Đó, nhớ vậy đi ha. Rồi đây nó đao cho mình về cái Docker 26 rồi nè. Đó. Là cái trong đây mình có khai báo nè. Đó. Docker 26 ha. Rồi fail. Rồi cái gì? Rồi mình copy từ cái cục đó, nghi ngờ lỗi đi ha, đi xuống. Rồi mình hỏi thường CVT thử coi lỗi gì. Cái lệnh copy mình bị thiếu cái destination. Rồi coi lại coi, nhiều khi hồi nãy là lúc mà mình nằm GPT nó làm nó bị mất của mình. Trong đây kiểm tra lại, đây mình bị nhảy dòng chỗ này nè. Đó. Mình bị nhảy dòng chỗ này nè. Đó. Coi lại cái local file mình trên đây coi có bị nhảy dòng không. Đây nè, nó dài quá, nó thì nhảy dòng này trong Word nè. Đó. Ok rồi, đã hiểu vấn đề ha, bị nhảy dòng. Rồi mình commit lại ha. Rồi Word build. Rồi
Rồi nó cũng sẽ nhanh thôi, tại vì bước trước đó nó đã download được cái image về rồi, nó download được cái image Docker này về rồi nè, thì nó cũng đỡ nhẹ rồi, lại nó cũng đã có image này luôn rồi. Đó. Ra download thêm cái Docker 26 này rồi ha. Rồi cái này với cái này khác nhau gì? Cái này là daemon ha, là container nó sẽ chạy cho ở trong cái daemon này nè. Nghĩa là câu lệnh này nó gọi thôi, khi mà nó tạo cái container nó nằm trong cái này ha. Ok, các bạn lưu ý nha, nó bị nhảy dòng chỗ này. Đó, tại file Word mình khi mình copy mình dán vô đây thì nó bị nhảy dòng. Rồi, ok. Rồi, mình để sẵn đây ha. Ở đây. Đây, lỗi gì nữa? Rồi, copy bước rồi đi, từ đây. Cảm giác lỗi từ đây nè. Bây giờ nhắn. Đi. Go, apply. Gõ sai. Chính ký tự cho code. Rồi, thấy chưa? Nguy hiểm chưa? Docker file. Đây, copy dán vô. Lỗi. Sai không? Chưa edit. Edit. Rồi. Kiểm tra lại cái Docker file mình có bị dính ký tự lạ không, hay là do anh chụp chụp nó tạo ra lại. Đó, đây của mình đúng nha, đây là của mình đúng nè, nhưng mà do khi mà Google này nó chụp lại thì đã có thể là nó bị ấy ha. Rồi, ok, copy lại. Rồi, lần này đã chắc hết lỗi đó. Đó, nhờ những cái này mình mới thấy được là AI bây giờ nó hỗ trợ mình rất nhiều ha, trong cái việc mà tìm cái lỗi và nó sẽ gợi ý cho mình phải làm cái gì. Đó, ví dụ vậy không? Đó, như vậy khi mà phỏng vấn người ta hỏi thì mình cũng có được cái cơ sở ha, mình sẽ thể hiện mình đã sử dụng AI như thế nào, ví dụ vậy ha. Rồi, đâu phải lúc nào mình làm cũng trơn tru đâu. Đó, có những cái mình nó rất là nhỏ, nhiều khi mình không phát hiện ra, đúng không? Đó. Rồi, bấm vô thử coi, nó chạy chơi. Rồi, không có gì mới. Rồi, cái mà sẽ là cái mình của bài trước nha, CF57 nè là của bài trước. Đó. Bài này chưa có nha. Rồi, cái chỗ này chắc là mình phải tu nhanh một chút ha, lát nữa khi mình chỉnh sửa bài video thì mình sẽ tu nhanh những cái chỗ này chút cho nó đỡ tốn thời gian. Rồi, xong bước build, rồi qua tới bước deploy ha. Rồi coi bước build xong nó có cái gì ra thêm mới không. Rồi, tới bước deploy. Rồi, Docker image và Docker container nó sẽ nằm ở trong cái thằng
26 gạch in ha, là cái daemon đó. Còn cái thằng trước nó chỉ có hỗ trợ những câu lệnh Docker thôi. Đó. Mình lưu ý hai cái image đó ha, hai cái nó khác nhau chút. Đây, thằng này là nó chứa những câu lệnh Docker thôi. Còn cái daemon nó nằm ở đây, daemon chính nó nằm ở đây ha. Ok. Rồi, xếp rồi ha. Rồi, ở đây mình nói coi có cái mục nào mới được ra không. Rồi, không thấy gì hết ha. Ok, kiểm tra coi có cái container nào chạy không. Không có luôn đúng không. Rồi, lý do tại sao đó. Rồi, lý do tại sao như vậy. Rồi, đây, ở đây mình có giải thích ha. Rồi thì mình thử cho tới website coi. Tất nhiên là cũng không được hết, cái như website này hiện tại chết rồi ha. Đó, website chết rồi đúng không. Đó, tại sao. Rồi, tại vì khi mà cái job nó chạy xong, sẽ set xong thì nó sẽ xóa cái container đi ha. Đó, tại cái container này nó không có nằm ở trong cái lab server, mà nó nằm ở trong cái máy ảo được tạo ra từ cái image này ha. Và khi cái máy ảo này nó mất đi, nghĩa là khi mà nó xong cái nhiệm vụ nó rồi, cái job nó xong rồi, nó sẽ mất đi, thì nó sẽ kéo theo nó sẽ mất luôn cái container. Đó là lý do ha. Rồi, bây giờ để chứng minh thì mình sẽ sử dụng một cái công cụ watch ha, để mình ngó. Rồi sau đó mình sẽ retry lại cái phần deploy này ha, để mấy bạn thấy là nó có một cái container tạo ra. Nhưng mà khi cái thằng daemon đó nó mất đi thì nó cũng xóa luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ retry lại ha. Rồi bấm nè. Rồi mình qua đây mình sẽ theo dõi ha. Rồi cái bước trên này mình sẽ tua nhanh một chút xíu. Đó, mình sẽ thấy những cái container trung gian nó được tạo ra từ cái daemon ha. Rồi như vậy mình sẽ khắc phục bằng cách là thay vì là mình chạy bằng cái Docker ở cái bước đó, thì mình sẽ sửa lại, mình sẽ chạy bằng cái shell ở cái bước deploy này, thì cái container nó tạo ra nó sẽ không bị mất đi ha. Đó. Rồi mình sẽ sửa lại cái file YAML. Rồi giờ mình copy sẵn ngay, mình dán qua cho ChatGPT. Rồi copy. Ê, nó dính chút dưới rồi. Sao này đi. Rồi chúng ta rồi đây ha. Rồi đợi cái này xong, đây là mình sẽ chỉnh lại cái file YAML. Rồi mình test lại ha. Nó create nè, start nè, đó. Nó chạy Docker BS, nó đâu thấy cái nào tạo ở đâu, thấy không. Rồi qua đây, đó, tự xóa luôn, thấy không. Khi mà cái job đó nó xong rồi nó sẽ xóa luôn. Đó. Rồi giờ mình sẽ sửa cái file YAML lại ha, để cái bước đó deploy đó thì nó sẽ sử dụng cái lab server, cái shell lab server, gọi cái container là lab server ha. Xóa đi, đó lại. Đâu này có tiếng Trung vô này nữa trời. Shit, mình chưa copy.
Rồi, đi lại ha. Rồi. Ở đây lưu ý hai cái biến môi trường này, hai biến này trước đây nó nằm ở trên đây, thì bây giờ mình sẽ kéo nó vô, tại vì nó chỉ thuộc cái bước build thôi, nó thuộc cái bước mà sử dụng cái Docker 26 rồi thôi. Còn mình bỏ ngoài đây thì vô tình là cái thằng deploy dưới đây nó sẽ hiểu nhầm là có tồn tại cái biến toàn cục đó ha, thì nó sẽ báo lỗi đó. Cái phần deploy này nó chỉ sử dụng hai cái biến môi trường này thôi, liên quan tới lại cái tên và cái tắt thôi ha. Rồi đó, nhớ ha, mình sẽ thêm cái bước là chuyển hai cái biến đó vô đây ha, hai cái biến môi trường này chuyển vô cho thằng local này sử dụng thôi, nó chỉ có tồn tại trong cái build này thôi. Cái build này xong là coi như hai cái biến môi trường này là nó cũng chết theo ha. Rồi cái phần deploy nè, mình sử dụng cái runner là lab server và sử dụng shell ha cho cái phần deploy này ha. Rồi nó cũng xóa container, rồi gọi tạo lại container ha. Ok rồi, một commit rồi vào list ha. Rồi, vào đây kiểm tra. Bên này mình chỉnh C đây, không cần có nó nữa, chia bớt đi. Rồi bây giờ đợi thôi. Rồi ngó tiếp bên này coi. Rồi bước này xong rồi mình sẽ thấy container đang chạy ha. Rồi lúc này mình sẽ truy cập được cái trang web backend đó, và mình sẽ thấy được cái JSON nó trả về ha. Rồi ở đây mình cũng có nói lại nè, cái din này nè là cái Docker daemon ha. Rồi khi mà cái job nó kết thúc thì cái thằng này nó cũng chết, và nó sẽ kéo theo những việc gì. Stop container, stop cái dịch vụ container, xóa container, xóa cái network đó. Ok ha. Rồi sau khi cái bài lab này xong rồi mình sẽ kết thúc ha. Rồi bài tiếp theo mình sẽ bàn về Docker là gì, Docker container là gì ha, ở trong cái bài lab kế tiếp. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra coi nó xong chưa ha. Đây là bước build. Rồi bây giờ ngồi đợi thôi. Rồi bây giờ mình một xíu nữa mình sẽ tua nhanh chỗ này ha, cho nó nhanh. Rồi xong rồi ha, bước build và deploy đã xong. Rồi xong rồi ha. Ok rồi mình sẽ kiểm tra đó. Ở đây mình sẽ thấy một cái image mới ha, được tạo ra đó, đây. Rồi rồi ở đây mình sẽ thấy một cái container máy ảo đang chạy ha đó, máy ảo đang chạy. Rồi nó có cái hash là cái này, nó dựa vô cái image là cái này đó, image đây ha, đó image này nè đó. Rồi mình thử trang web ha. Đó thành công rồi đúng không? Đó ok chưa? Đó ok, chỉ trừ khi nào mình stop cái con container này thì cái máy backend mình mới chết nha. Ví dụ mình stop nó ha, stop đó. Stop con này. Rồi KBS mình không thấy nữa ha, còn chữ A là mình thấy tất cả, là bao gồm những cái máy đã bị stop ha. Đây nó đã báo là exited nè, nó bị stop rồi đó. Lúc này trang web mình chết nè, trang web mình đã chết đó. Ok chưa? Rồi vậy là các bạn thấy được cái sự lợi hại của Docker rồi đúng không? Ok rồi, hẹn các bạn ở cái bài tiếp theo ha, mình sẽ học về Docker là gì, container là gì. Rồi cảm ơn các bạn nha, bye bye.